Xin chào mọi người đến với kênh Anh Minh Review. Cuối tập trước, từ miệng của một tên võ giả, huyết thủ vương đã biết được khi trước ở nơi đây có rất nhiều ma tinh, mà theo như tên này nói thì số ma tinh này đã bị võ giả của 7 đại vương triều thu vào túi hết rồi, còn đám võ giả phổ thông như bọn hắn thì không lấy nổi một viên. Không những thế, để chứng minh những lời mình nói, thì đám võ giả phổ thông này nguyện dâng lên những trữ vật cho huyết thủ vương kiểm tra, với hy vọng huyết thủ vương tha cho bọn hắn một mạng. Về phía huyết thủ vương, sau khi biết được trước đó ở đây chính là một ma trì với rất nhiều ma tinh, thì lòng tham của hắn liền nổi lên, không chút do dự, hắn liền quay sang đám võ giả của 7 đại vương triều, yêu cầu bọn chúng giao ra những trữ vật. Vừa nghe được yêu cầu này của huyết thủ vương, cả đám lập tức phản đối ngay, không có một ai trong đám võ giả này nguyện ý giao ra cả. Nhìn đến một tên võ giả kêu gào to nhất, huyết thủ vương lạnh giọng hỏi, ngươi là võ giả của vương triều nào? Không chút sợ hãi, tên võ giả này liền tiến lên ngạo nghễ nói, vãn bối Hứa Quang Long, là võ giả của Đại Ly vương triều. Huyết thủ vương nghe xong thì cười lạnh một tiếng nói, nếu ngươi đã muốn làm chim đầu đàn, vậy bắt đầu từ ngươi giao ra những trữ vật đi. Lời nói vừa dứt, khí huyết trên thân huyết thủ vương đột nhiên tăng vọt, một bàn tay chân nguyên tức khắc được hình thành, hướng Hứa Quang Long chụp tới. Mà Hứa Quang Long thấy vậy thì vội vàng lấy ra trường kiếm ngăn cản, sau đó thì tức giận gầm lên quát, huyết thủ vương, ngươi dám động thủ với ta, khi trở về ta sẽ bẩm báo chuyện này cho lão tổ, đến lúc đó nhất định sẽ lấy mạng chó của ngươi. Nghe được lời này, sắc mặt huyết thủ vương đột nhiên trầm xuống, trên thân toát ra nồng nặc sát ý, hắn gầm lên một tiếng quát, chết. Tức khắc, bàn tay chân nguyên đỏ ngòm kia liền bạo phát ra một cổ lực lượng kinh khủng, đem trường kiếm của Hứa Quang Long chấn nát, đồng thời vô số chân nguyên trên bàn tay này liền hóa thành từng thanh trường thương, nhất tề đâm xuyên qua thân thể Hứa Quang Long. Chỉ nghe thấy vô số tiếng phốc phốc vang lên, sau đó đã thấy thân thể Hứa Quang Long trong nháy mắt xuất hiện vô số lỗ máu, rồi ngã lăn ra đất. Không thèm nhìn thi thể của Hứa Quang Long lấy một cái, huyết thủ vương liền vung tay lên thu lại những trữ vật của tên này vào tay, sau đó quét mắt qua đám võ giả của 7 đại vương triều lạnh giọng nói, nếu còn ai không muốn giao ra những trữ vật thì đứng ra đây. Lời này vừa nói ra, toàn bộ quảng trường tức khắc yên tĩnh trở lại, đám võ giả của 7 đại vương triều lúc này cũng chỉ biết nhìn về phía Chu Chính Thư và Lý Nguyên Thành, mong hai người họ sẽ dẫn đầu chống lại huyết thủ vương. Nhìn theo ánh mắt của đám võ giả nơi đây, huyết thủ vương cũng hướng mắt về phía hai người này, trầm ngâm một lúc thì hắn cũng lên tiếng nói, các ngươi giao những trữ vật ra đây, ta chỉ kiểm tra xem có ma tinh không thôi, sau đó lại trả cho các ngươi. Biết bản thân hiện tại cũng không thể đánh lại được huyết thủ vương, cùng với việc hắn đã nói như thế rồi, nên Chu Chính Thư và Lý Nguyên Thành cũng đành phải cắn răng đưa những trữ vật của mình cho huyết thủ vương kiểm tra. Thấy Chu Chính Thư và Lý Nguyên Thành đều giao ra những trữ vật của mình, nên mấy tên võ giả khác cũng từ bỏ chống đối, đều lần lượt đưa những trữ vật của bản thân lên cho huyết thủ vương kiểm tra. Về phía huyết thủ vương, sau khi kiểm tra những trữ vật của đám người ở đây xong, thì thu hoạch của hắn cũng không được nhiều lắm, cũng chỉ thu được hơn 70 khỏa ma tinh mà thôi, so với số lượng mấy trăm khỏa ma tinh mà tên võ giả lúc trước nói thì con số này quả thực quá ít. Đắc tội với đám võ giả của 7 đại vương triều mà chỉ thu được một ít ma tinh thế này, làm huyết thủ vương cũng có chút hối hận, thế nhưng việc cũng đã rồi nên hiện tại biết phải làm sao. Thở dài một hơi, hắn cũng không nói thêm lời nào với đám võ giả ở đây, thân hình lóe lên, chớp mắt đã tiến nhập thông đạo mà khi trước Tần Trần lao vào. Lúc này hắn muốn nhanh chóng bắt được tên tiểu tử đã sát hại đám người của Đại Càn vương triều mà Lý Nguyên Thành đã nói trước đó. Nhìn về phía thông đạo mà huyết thủ vương rời đi, Chu Chính Thư cũng không nói thêm gì, hắn chỉ chắp tay từ biệt đám võ giả ở đây, sau đó dẫn theo người của Long Nguyên vương triều bám theo. Đứng ở một bên thấy Chu Chính Thư dẫn theo võ giả của Long Nguyên vương triều tiến vào trong thông đạo, ánh mắt Lý Nguyên Thành đột nhiên sáng lên, như nghĩ ra điều gì, thế là hắn cũng dẫn theo võ giả của Đại Đường vương triều nhanh chóng bám theo ngay. Quay lại với huyết thủ vương, sau một hồi truy đuổi thì hắn cũng đến một ngã rẽ có rất nhiều thông đạo giống nhau. Sau khi tỉ mỉ cảm thụ, hắn cũng không phát hiện ra chút chân lực ba động nào cả, tức khắc làm cho sắc mặt hắn trầm hẳn xuống, lẩm bẩm nói, đáng chết thật, nếu trước kia ta đuổi theo luôn thì đâu để mất dấu vết như bây giờ, không biết tiểu tử đó đi vào thông đạo nào nữa, hiện tại chân lực ba động hầu như đã biến mất, thì làm sao mà tìm được chứ? Lời nói vừa dứt, đột nhiên như nhớ tới cái gì, ánh mắt hắn tức khắc sáng lên, đã thấy hắn lấy từ trong những trữ vật ra một tấm bùa chú. Không chút do dự, huyết thủ vương lập tức thôi động tấm bùa chú này ngay, tức khắc tấm bùa chú này liền huyền phù lên, xung quanh tản mát ra đạo đạo quang mang màu đỏ, rồi nó liền bay đến trước lối đi một cái thông đạo. Huyết thủ vương thấy vậy thì ánh mắt liền sáng lên, đem phù lục thu hồi lại, hắn cười lạnh nói, may mà ta có mang theo một tấm trắc chân phù, nếu không chỉ sợ đã mất dấu tên tiểu tử kia rồi. Dứt lời, huyết thủ vương cũng không nán lại đây quá lâu, hắn lập tức lao vào trong thông đạo kia cấp tốc đuổi theo Tần Trần. Huyết thủ vương vừa rời đi không lâu, thì đám người Chu Chính Thư cũng đến đây, dựa theo chân lực ba động mà huyết thủ vương để lại, rất nhanh Chu Chính Thư cũng biết được thông đạo mà huyết thủ vương vừa tiến vào. Nhìn đến thông đạo phía trước, Chu Chính Thư liền lấy ra một tấm phù lục để truyền tin cho lão tổ, sau đó nhanh chóng dẫn theo đám võ giả tiến vào thông đạo, chớp mắt đã biến mất không thấy tăm hơi nữa rồi.
Đến đây mình xin kết thúc nội dung của tập này nhé. Để biết Tần Trần có bị huyết thủ vương đuổi kịp không, các bạn nhớ vào danh sách phát trên kênh để theo dõi tiếp nha.